xăng rồi. Đây, để ga anti có. Đúng rồi, đúng rồi. Ga lên nó xăng đâu lên. Thôi nó không đủ áp. Con này bùi bẩn. Kéo đủ áp. Thôi thay bơm. Được. Ga anti đéo chạy. Nhưng mà đéo phải. Hả? Đúng rồi, không đủ áp. Lúc đi ga này nó phải đủ áp đây, ga lên mẹ nó xuống này. Nhưng mà bật bật điều hòa là nó phải. Ga còn 2,5 cân thì chắc không đủ áp. Một. Thế mày. Thôi thay bơm. Để chưa vào thay bơm. Hả? Thay bơm thay giỏ lọc. Thay hết. Lọc rồi thay được. Thay hết. Thay thống xanh. Đo ở đây luôn. Mình đo không phải gần mình nhỉ? Đâu, đo đây cũng chuẩn. Nhưng cái bơm nó lên đây qua lọc này em. Ôi giời ơi.